Vậy em có 2 đồng hồ ấy mà không có hoạt động nữa thì em không biết là vì sao. Chỉ có thể... Okay, let me show you guys my two watches. Thế em có 2 cái nhưng mà em không biết là vì sao không chạy nữa. Hình như là có thể hết pin hay là... Hỏi gì thử. So she's gonna check the watches first. Không sao, em đứng nữa. It's another customer. It looks like she knows what she's doing. Hả? Hết pin à? Thế chỉ có pin mới không ạ? Có. Cái này chỉ có 2 loại pin. Một loại là 120, còn một loại là 100.000. Thế khác nhau như thế nào? Nó khác nhau, một cái là pin của Thụy Sĩ, còn một cái là pin của Maxell. Ok. Thế thì em chọn cái loại 120 nhé. Wow, tốt quá. Nhưng mà chị có thể làm cho anh này trước đi. You from this area? District 5? 7. But 7 is far away. Yeah, I got to take some rice sample. Oh, okay. I export all the rice to Sweden. What's it burnt? You export rice Yeah. to Europe? Oh, okay. Wow. But you speak English very good. Did you live abroad? Did you live in another country or? No, I spent in the past 3 years working in Singapore. Singapore. Working there. What did you do there? Shipping. Shipping. Do you like the food in Singapore? Did you try? Not much. Not much. Yeah. Yeah, Singapore is very nice. I like it's very clean and. But I lived there a long time ago. Yeah. Thế chị thì sao? Chị có phải là gốc qua không ạ? Okay. Người Kinh à? So your watch it stopped working? Thế chị làm nghề này lâu chưa? Chị làm đây 31 năm. 31 năm à? Ồ. Thế nhà chị ở gần đây không? Quận 5 à? Thế à? Wow. Thế chị lấy bao nhiêu? 240 rồi, chị lấy tiền pin thôi. So there's nothing wrong with his watch. He's just changing the like the wrap, whatever you call it, to a new color. But yeah, look here, man. This now it works perfectly. It's a pretty cheap watch. I think I bought it for like $40 maybe, $50 in Sweden. And this one as well. I think this was only like $25 maybe. And yeah, she only charged me for the batteries, which are 220k each. You guys can see her shop here. So here it says sửa các loại, which means like fix every kind of like that, every type of watch. And đồng hồ means watch, right? And she got an umbrella here as well. She's like right next to the bank. So I think she probably even sells these watches, man. Holy shit, look at this watch. It's a Ho Chi Minh watch. Damn, I've never seen that before, but it would be good as a souvenir to buy that. But yeah, it's like a Swarovski, but obviously it's not real, but yeah. So yeah, and across the street there, guys, it's the it even says in Chinese the Andong Plaza. Andong is the name. I mean, Andong means the same in Mandarin and Chinese. It's like peace, like Eastern, kind of like that, if you translate literally. Nhưng mà có ai mua cái đồng hồ Bắc Hồ chưa? Có mua em. Có người mua mà ít lắm. Quân nhân họ thích. Bởi vì ví dụ như bộ đội này đó họ mua làm kỷ niệm cũng được. Vâng. Có thể lần sau em ghé qua bởi vì okay. She's gonna take it for me so I can have a look of the Ho Chi Minh watch, man. It's pretty insane to have like a face on your watch. But I said maybe for a souvenir. Còn mới luôn á, chưa có lọt keo. Đúng là nhìn mới á. Còn mới luôn, chị chưa. Rồi, cảm ơn chị nhé. Thì cảm ơn nhé. Okay. Okay, let's see. Like that. Okay.
Thế thì em về nhé. Ok, chào chị. Ok. Ok, chào chị. Ok.